Hôm nay trên Charo, chúng tôi mang đến những điểm chính từ cuộc phỏng vấn của Bộ trưởng Tài chính Mỹ Besan. Đầu tiên, đã có ý kiến cho rằng Hoa Kỳ sẽ đạt mức thuế quan cao nhất thế giới dựa trên các số liệu biểu đồ được công bố bởi Tổng thống tại Rose Garden, và có những thắc mắc về quá trình dẫn đến quyết định này. Bộ trưởng Tài chính giải thích rằng Tổng thống đã suy nghĩ kỹ về chính sách thuế quan trong một thời gian dài và kinh nghiệm áp dụng thuế đối với Trung Quốc trong nhiệm kỳ đầu đã tạo nền tảng cho quyết định này. Trong câu hỏi tiếp theo, người ta chỉ ra rằng phương pháp tính thuế quan song phương đã xem xét các yếu tố như mức thuế của quốc gia đối tác, rào cản phi thuế quan, thao túng tiền tệ và trợ cấp không công bằng. Bộ trưởng Tài chính Besan nhấn mạnh tính đáng tin cậy của phương pháp tính toán bằng cách trích dẫn lượng dữ liệu khổng lồ mà USTR đã tích lũy và hơn 4.000 trường hợp thắng kiện. Ngoài ra, đã có con số cụ thể cho thấy rằng đối với Trung Quốc, bên cạnh mức thuế 20% hiện có, sẽ được áp dụng thêm 34% thuế, tổng cộng là 54%, và có những thắc mắc về khả năng một số quốc gia phản đối do sự chênh lệch so với mức thuế thực tế áp dụng. Phản hồi cho biết rằng độ vững chắc của dữ liệu này sẽ chịu được các thử thách pháp lý. Về câu hỏi liên quan đến ngành công nghiệp ô tô, người ta cho biết rằng từ nửa đêm, xe ô tô nước ngoài sẽ bị áp dụng mức thuế 25%, gây ra lo ngại về sự thay đổi đột ngột của thị trường. Đáp lại, chính phủ cho biết sẽ bảo vệ người tiêu dùng và ngành công nghiệp bằng cách khuyến khích mua xe của Mỹ thay vì xe nước ngoài. Ở các nước đồng minh như Canada, Mexico, Hàn Quốc và Nhật Bản, đã có những lo ngại liên quan đến gánh nặng thuế quan. Tuy nhiên, trong phần trả lời, đã nêu rằng các tiêu chuẩn giống nhau nên được áp dụng vì các quốc gia này cũng đã từng áp dụng thuế quan đối với Hoa Kỳ trong quá khứ, và đã có thông điệp khuyến nghị mua sản phẩm của Mỹ. Về các biện pháp trả đũa, có lo ngại rằng phản ứng ngay lập tức có thể leo thang thành một cuộc chiến thương mại, và câu trả lời nhấn mạnh rằng tất cả các bên liên quan nên bình tĩnh và theo dõi tình hình. Về mặt doanh thu thuế quan, dự kiến rằng nếu áp dụng mức thuế 10% trên toàn cầu, doanh thu hàng năm có thể đạt khoảng 300 tỷ đô la, và số thu nhập này sẽ được chuyển đổi thành các phúc lợi cho người lao động như tiền boa, an sinh xã hội, làm thêm giờ và miễn trừ chi phí lãi suất xe hơi. Thêm vào đó, có phân tích cho rằng ban đầu sẽ thu được doanh thu thuế quan cao, nhưng theo thời gian, khi các nhà máy chuyển đến Hoa Kỳ, doanh thu thuế sẽ chuyển đổi thành thu nhập doanh nghiệp và tăng lương, từ đó kích thích nền kinh tế nội địa. Về việc khai trương thị trường chứng khoán, đã có ý kiến cho rằng mặc dù biến động giá cổ phiếu trong ngắn hạn khó dự đoán, nhưng về lâu dài, thị trường sẽ ổn định dựa trên các yếu tố cơ bản của nền kinh tế. Thêm vào đó, người ta đánh giá rằng việc cắt giảm chi tiêu của chính phủ và tăng cường tạo việc làm trong khu vực tư nhân có thể bù đắp cho lo ngại về việc giá cả tăng trong ngắn hạn, và chính sách thuế quan được coi là một biện pháp chiến lược nhằm giải quyết sự mất cân bằng thương mại, tái cơ cấu ngành công nghiệp trong nước và mở rộng phúc lợi cho người lao động. Cuối cùng, đã có ý kiến cho rằng các ưu đãi về thuế được hứa hẹn trong thời gian chiến dịch có thể được trang trải bằng doanh thu từ thuế quan, và có sự tự tin về khả năng vượt qua khủng hoảng nội bộ cũng như cải thiện cấu trúc kinh tế. Tóm lại, cuộc phỏng vấn liên quan đến chính sách thuế quan có thể được đánh giá là một sáng kiến chiến lược nhằm thúc đẩy sự phát triển và cải thiện cơ cấu của nền kinh tế Hoa Kỳ cũng như giải quyết sự mất cân bằng thương mại, ngay cả khi phải chịu đựng những cú sốc ngắn hạn. Cuối cùng, bài phân tích chính sách thuế quan này xin được kết thúc, và hy vọng nội dung hôm nay đã giúp ích cho sự hiểu biết của quý vị. Đây là Charo, cảm ơn quý vị. Và xin lưu ý rằng đây không phải là khuyến nghị mua, bán.